Kiểm tra hành chính đi. Mình là bánh ú đây, dỗi tôi rồi các bạn ạ. Bởi vì hồi sáng thì tôi mang độ phụ thối sang nhà em nó. Thế nhưng mà trời ơi, ai lại có thể cưỡng lại nổi sức hấp dẫn của xiên bẩn đây. Ai chà, các bạn trông em tôi nó đang cắt xúc xích theo kiểu khi anh bóp con bạch tuộc kêu này. Khéo tay phết nhờ. Ok rồi đấy. Hả? Em định chiên một nồi cơm điện á? Vâng, từ bé đến giờ tôi mới chỉ được nghe giai thoại về các bậc hình nhân hồi xưa là hay rán trứng với nấu canh bằng nồi cơm điện thôi. Ấy thế mà hôm nay lại được chứng kiến em tôi nó chiên xiên bẩn bằng nồi cơm điện ạ. Nó bảo là cứ đổ nhiều dầu một chút, xong rồi đảo qua cho nó phồng lên, xong rồi là đóng nắp nồi cơm một lúc là nó chín ạ. Ai chà, trông nó có ra gì phết đấy nha. Tất nhiên là sẽ không ngon bằng ở ngoài hàng người ta chiên rồi, thế nhưng mà được cái là mình chiên ở nhà thì nó đảm bảo vệ sinh hơn. Dầu chiên thì cũng là dầu mới, vị thì nó cũng ở mức ok đấy các bạn. Đấy nhưng mà sao mình không chiên bằng chảo nhỉ em nhỉ?